có một sự phát triển về việc chụp phim, đó là loại phim chụp gọi là micro CT, để mình có thể nhìn được tất cả các chi tiết của giải phẫu của một răng, để dùng tiếp theo là sử dụng các nghiên cứu về định tính định lượng của các cái hình thái giải phẫu răng. These devices, which is advances in devices, is also applicable in different population groups. That's why in a few decades we have a lot of knowledge, which is mainly based on the current devices, which have been applied on different population groups, and this have led to a massive amount of knowledge related to root and canal morphology. Và khi ứng dụng cái loại phim chụp này vào trong thời gian gần đây, trong vài chục năm gần đây, thì chúng tôi đã có thu được một lượng lớn kiến thức khổng lồ về việc sự khác nhau về hình thái giải phẫu của răng ở những nhóm người khác nhau, những nhóm dân số khác nhau. Okay, so just we're gonna start with about in the important anatomical landmarks in general before I go to anatomy in different in each two sides. So I'm gonna start first with the root canal configuration. Trước khi đi vào cái giải phẫu chi tiết thì tôi muốn nói qua về các cái điểm mốc giải phẫu quan trọng. Sau đó tôi sẽ nói về các cái hình thái của chân răng, của hình thái chân răng của từng nhóm răng riêng. Okay, as we know that one of the most common classifications for root canal morphology is the Vertuzi classification, which has 8 types, and these 8 types was further have supplemented with additional types later, and the total number of configurations is 23 configuration types. Như chúng ta đã biết thì là những cái phân loại mà ngày xưa nhất và những phân loại đầu tiên cơ bản nhất, phổ biến nhất là phân loại về có cái 8 loại hình thái giải phẫu chân răng. Thế sau đó thì người ta đã phát triển thêm những cái hình thái khác, và tổng cộng bây giờ hiện tại có 23 loại. Sorry to disrupt, Dr. Fram. There is somebody who is raising hand. Is there any question or anything? Bác đang hỏi về việc là có những người đang giơ tay lên, đúng không? Thế thì có phải mình đang muốn hỏi cái gì không ạ? I'm asking, I'm waiting for the answer. Sorry, again? Well, I think I'm asking already on that, and we wait for answer. But I think meanwhile you can start now. You can continue. Okay. So for Vertuzi classification, this is like type 4, which means 2 separate canals, and type 5 is a configuration which starts with a 1 canal and then dividing into 2. One of the main issues in Vertuzi classification that in maxillary premolar teeth, it does not recognize the number of roots. So that's why if a tooth is double rooted, have 2 separate canals, and single rooted, have 2 canals, it will be considered as type 4. And also for Vertuzi type 5, if it is double rooted or single rooted 1 to 2 canals, then it will considered as only one type 5. Như mọi người thấy phía trên hình thì là có hai nhóm ở đây, là phân loại nhóm 4 và nhóm 5 thì nó có khác nhau một chút. Nhóm 4 thì nó là có 2 ống tủy và hai chân răng và 2 ống tủy. Còn ở cái nhóm 5 này thì là ở đây thì là có một chân răng và có 2 ống tủy. Thế nhưng mà cái này nếu mà khi mà trên nghiên cứu thì sẽ có rất nhiều các cái loại khác mà khó thể phân loại được vào một trong hai nhóm này. In a similar way also, Vertuzi type 8, which is 3 canals, if these 3 canals is located in 1 root or double root or 3 roots, all the 3 will be considered as the same type 8. Cũng tương tự như thế, đó một vấn đề nữa, đó là ví dụ như là một cái răng mà nó có đến 3 ống tủy chẳng hạn, như là trên hình này, nhưng mà 3 ống tủy này nó có thể ở chung trong một chân răng, ở trong 2 chân răng, hoặc trong 3 chân răng. Thế nhưng mà ở đây thì nếu mà phân loại như cũ thì người ta chỉ phân loại được vào một cái nhóm là nhóm 8 này thôi. So that's why this is one of the reasons why a new system for classifying the root canal morphology was introduced. Đó, vì vậy nên là các bác trong nhóm nghiên cứu của bác thì đã đưa ra một hệ thống mới để giúp cho phân loại các hình thái chân răng. This classification system mainly is a coding system in which that we have 3 components to mention, which is the tooth number,
and the number of roots superscript on the left and the canal configuration as a superscript on the right. Ở đây thì cái hệ thống này của bác thì đưa ra được nó có 3 thành phần như mọi người nhìn trên hình. Thứ nhất là ở giữa đấy là cái tên gọi của răng này. Cái con số bên trên ở bên trái nó là cái số lượng chân răng. Và cái con số bên trên bên phải nó là cái hình thái của cái chân răng này. So for example, this tooth is tooth 21, okay, maxillary left central incisor, which is single rooted. Superscript on the left is number of roots, so it's single rooted and have one canal. Nếu mà dựa vào như thế thì đây là một cái ví dụ, đó là răng trên hình này là răng 21, là răng cửa giữa bên tay phải, với số 1 bên trái nó là răng này thì có một chân răng và có một ống tủy. In a similar way, also this tooth, which is a maxillary right first premolar, tooth 14, is double rooted, which is superscript on the left, 2 roots, and the B is for buccal, P for palatal, and each root have one canal. Tương tự như thế thì đây là cách đọc. Đây là răng này là răng 14, là răng hàm nhỏ bên phải, răng nhỏ bên trên bên phải, với cái này có 2 chân răng, trong đó thì là một chân ngoài, một chân trong. Ở chân ngoài thì có một ống tủy và chân trong có một ống tủy. Also, similarly, also this tooth is a maxillary left first molar, which is 3 rooted, mesiobuccal root, distobuccal root, and palatal root. And the mesiobuccal have a configuration 1, 2, 1, 2, 1. Distobuccal have one canal and palatal have one canal. Tương tự như thế thì đối với đây là răng 26, là răng hàm trên, răng thứ nhất hàm trên bên trái, và nó có tổng cộng là 3 chân răng. Với cái chân gần ngoài thì được đánh số là 12121. Còn chân răng phía chân xa ngoài thì là có một ống tủy, và chân trong là có một ống tủy. And also there is another type which is having the common canal, in which if the tooth is double rooted, but there is a common canal above these two roots, so this will be written as a superscript for the roots. So this tooth is 3, double rooted, have buccal and lingual root, each root have one canal, and there is a common canal just coronal to these two roots. Và đây là khi mà bạn thấy số 1 xuất hiện ở đặt trước cái phần ống tủy đấy, thì cái này được định nghĩa đó là đây là răng 33 này, nó có 2 chân răng này, và nó có một ống tủy trong và một ống tủy ngoài. Thì trong đó thì 2 ống tủy này thì có chia nhau, tức có một đoạn ống tủy chung thì được đánh một cái số 1 tô màu vàng thế này. So this means, as I mentioned in the previous slide for Vertuzi, which is that these two on the left is type 4, and then the other two is type 5. For the new system, it will be able to classify these teeth differently, in which the first tooth will be double rooted 1-5, buccal and palatal root, each root have one canal, and then the single rooted will be have 2 canals, and on the other hand, these tooth 2-5 have buccal and palatal roots have a common canal here, and this single rooted will be 1-2. So this means each tooth type will be coded differently, which is compared in contrast with Vertuzi, which classified these two teeth as one type. Thì bạn có thể thấy là với cái cách phân loại như chúng tôi vừa trình bày đấy, thế thì nếu mà quay về cái phần cách phân loại cũ nhóm 4 và nhóm 5 đấy, thì chúng ta có thể thấy là hiện tại là thì bây giờ là 4 cái răng đấy là đã có thể chia thành 4 cái loại hình thái khác nhau. Thì với cái cách hướng dẫn để đọc và phân loại như là vừa rồi bác có trình bày. So also in the same way for the 3 canal maxillary premolar, it will be also classified differently, such as if single rooted it will be coded as 1-5-3, and if double will be buccal and palatal root, buccal have 2 canals, palatal have 1, and if 3 rooted it will be mesiobuccal, distobuccal, palatal roots, and each root have 1 canal. Và tương tự như thế thì đối với cái răng mà có 3 ống tủy đấy, thì còn tùy thuộc vào cái phần số lượng chân răng đấy, thì ở bên trái ví dụ như là chỉ có 1 chân răng thôi thì sẽ thể hiện chỉ số 3 thôi. Còn ở những 2 răng kia còn lại nó có cái số chân răng khác nhau thì nó thể hiện ở số ký tự của cái phân loại từ từng chân răng là có bao nhiêu ống tủy. And recently we have done a survey study on the root canal morphology using this new coding system,
It was a national survey in 8 dental schools in Malaysia, and we found that above 90%, 95% of the students would like to adopt this new coding system in the curriculum. Gần đây thì khi mà chúng tôi có đưa cái hệ thống mà ghi chú hệ thống phân loại này cho thử nghiệm ở trên 3 trường đại học ấy, thì cái kết quả thu về đó là hơn 97% cái số sinh viên là có phản hồi tích cực với lại là cái hệ thống này. And maybe this is an opportunity to invite if any colleague would like to do a similar survey in Vietnam, in which that this can be also presented in Vietnam, and then we can do a study. I'm very happy to help out to undertake the same survey in Vietnam. Và bác sẽ sẵn sàng vui lòng để các bác nói rằng là cái như thế thì các bạn bác sĩ có thể hoàn toàn có thể tiến hành một nghiên cứu tương tự này ở Việt Nam, và các bác sẽ sẵn sàng giúp đỡ. Okay, so I would like to go to the second part of the root canal anatomy, which is the apical foramen. Một phần tiếp theo tôi sẽ nói đến đó là về các cái lỗ ống thủy, lỗ chóp. The apical foramen, the or root apex morphology is composed of the major apical foramen, minor apical foramen, and the root apex. Thì cái phần giải phẫu cuống răng ấy, thì nó gồm có 3 phần cần quan tâm, đó là một là cái lỗ chóp lớn, hai là lỗ chóp nhỏ, và ba là cái lỗ cuống răng. The major apical foramen, it is the exit of the root canal onto the external root surface, which is normally located within 3 mm of the root apex. Thì cái lỗ đầu tiên là cái lỗ chóp lớn ấy, thì nó là cái phần mà đổ ra thoát ra của ống tủy ở phía mặt ngoài của bề mặt chân răng, và nó nằm ở vị trí khoảng 3 mm tính từ chóp răng. It is very important to note that the major apical foramen usually does not coincide with the root apex, as shown here in the figure. Và một điều bác sĩ cần quan tâm đó là hầu hết các trường hợp ấy, thì là cái lỗ chóp lớn ấy, nó không ở cùng vị trí với lại cái phần lỗ cuống răng như mọi người nhìn thấy ở hình B đấy. As you can see here, this is in the micro CT images. There is one on the left in which the major apical foramen almost coincide with the root apex, and then the one on the right, the major apical foramen is about 2 or 3 mm from the root apex. Thì như bạn thấy trên hình, đây là trên phim micro CT đấy, thì ở hình bên trái bạn có thể thấy là cái lỗ chóp lớn ở ngay gần như là đúng ngay cái vị trí của cái lỗ cuống răng, còn ở hình bên phải thì nó cách khoảng 2 đến 3 mm từ cái lỗ cuống răng. The minor apical foramen, it is the apical part of the root canal, which is usually the narrowest diameter, and it is generally 0.5 to 1.5 from the major apical foramen. Tiếp theo nữa là về cái lỗ chóp phụ, lỗ chóp nhỏ. Lỗ chóp nhỏ này thì nó là cái hay còn gọi tiếng khác là lỗ chóp chóp ấy, thì là cái này nó là cái vị trí trong lòng ống tủy mà nó có đường kính nhỏ nhất, và nó thường cách cái lỗ chóp lớn này từ khoảng 0,5 đến 1,5 mm. And it is considered as a reference point for our termination of the root canal instrumentation and filling. Và cái điểm này thường được dùng để làm cái điểm tham chiếu để trong cái việc mà kết thúc sửa soạn ống tủy. As I mentioned now, the major apical foramen usually does not coincide with the root apex, as seen here in this extracted tooth, in which the file is already extruded outside the foramen. But after we take X-ray, because this foramen is located in the palatal direction or the lingual direction, it is in the X-ray looks like as if it is inside the canal. However, in the real situation, the file is extruded outside the foramen. But because of overlap of the X-ray, it shows that it is inside the canal. Bởi như bạn nhìn thấy đây thì là cái việc mà như bác nói là cái trên hình ảnh của cái răng này đã bị nhổ ra rồi, thì khi mình có thể nhìn thấy rất rõ là cái file này nó bị thò ra khỏi phần cuống răng. Thế nhưng mà khi mà trên phim X-quang, trên phim hai chiều này, thì thể hiện rằng là cái răng này nó vẫn nằm, cái file này vẫn đang nằm trong lòng ống tủy. That's why it is very important to use the electronic apex locators during working length determination, because it is because of these radiographic limitations. Since it is a 2D and it really cannot show us the buccal and lingual or palatal directions of the foramen, that's why it's very important to use the electronic apex locators in order to give also a clue
for the location of the major and minor apical foramen. Tiếp theo, bởi thế nên là vì như lý do như vậy cho nên là cái việc mà sử dụng cái máy định vị chóp thì nó cực kỳ là quan trọng. Như vừa rồi thì nếu mà trên hình phim 2D ấy, có thể là nó sẽ bị mình sẽ không phát hiện ra cái lỗi như bác vừa nói, và cái việc mà sử dụng máy định vị chóp ấy, thì nó sẽ giúp cho hạn chế các vấn đề xảy ra. It is very important also to note that the electronic apex locators does not really replace the radiographic interpretation. We have also to use the X-ray because sometimes the electronic apex locators can give some errors because of the either resorption defects or presence of accessory canals in the root apex. Nhưng mà cái việc mà sử dụng máy định vị chóp ấy, thì cũng không phải là 100% được, bởi vì là nó vẫn thể gây ra một số cái lỗi trong mà nó cũng sẽ được bù đắp bằng việc sử dụng X-quang. Ví dụ như trong trường hợp mà có các cái tiêu xương, các tổn thương tiêu xương ấy, thì cái việc mà máy định vị chóp sẽ không và thứ hai là về cống thì phụ nữa thì nó sẽ làm cho cái máy định vị chóp này nó không chính xác được. So I will gonna move on to the third part, which is accessory canals. Tiếp theo thì tôi sẽ trình bày một cái điểm quan trọng, đó là về các ống tủy phụ. Accessory canals are common, especially in the apical third of the root, and it has some important clinical implications. And sometimes when you see a lateral radiolucency related to a given tooth, then we should suspect the presence of an accessory patent accessory canal. Cái việc mà có ống tủy phụ thì nó rất là phổ biến, và thứ hai nó hay xảy ra, nó hay gặp được vào cái phần 1/3 chóp. Và cái việc mà để ý đến ống tủy phụ nó là rất quan trọng, đặc biệt là khi mà bạn nhìn những phim X-quang ấy, nó có một cái thấu quang ở phía bên cạnh chân răng ấy. Apical delta also, this usually we identify these accessory canals after obturation. Sometimes if the presence of apical delta, we can see this apical delta after obturation by the penetration of stellar or the obturation material. And as you can see here in the micro CT image, how the apical delta looks like in this extracted tooth. Và tiếp theo nữa là cái việc mà để ý đến một cái khái niệm giải phẫu nó là gọi là apical delta. Thì hiện tại như từ này là chưa có bên tiếng Việt ạ. Thì cái này mình có thể quan sát được sau khi mình đã trang bị ống tủy, và như vậy các bạn thấy trên phim X-quang đấy, trên phim micro CT ở trên tay phải đấy, thì mình có thể thấy là những cái phần phân bố chia rẽ nhánh tại phần chóp răng. So accessory canals can be of different types. Accessory canal can be blind, in which it have a canal but does not really have a foramen, or maybe this foramen have been blocked by continuous deposition of reparative or secondary dentine, or the accessory canal can be patent, in which it have a small canal opening with a minor apical foramen. Cái ống tủy phụ này thì nó có hai trường hợp xảy ra. Một là nó có thể gọi là nó bị đóng trong trường hợp ví dụ như là nó bị che khuất, tức là nó bị phủ bên ngoài bởi các cái nhà sửa chữa, hoặc là trong trường hợp này nó có thể thông. Khi mà nó thông thì nó sẽ tạo nên một cái lỗ đổ phụ ở bên cạnh của chân răng. Also, there is another type, which is the loop accessory canal. Loop accessory canal means a small branching from the main canal and then returning back again to the main canal. It's called loop canal, and it is with the new system of canal morphology. It is coded as 210. 210 means that there is two orifices and then joining into one, but there is no apical foramen. Very complicated. Okay. Tiếp theo là một cái về hình thái giải phẫu của ống tủy phụ nữa, đó là nó gọi là vòng lặp ấy, thì nên vẫn có một ống tủy chính, nhưng mà nó có hai lỗ thoát ra, thì nhưng mà hai lỗ thoát này thì lại cùng vào một vị trí và nó không có cái lỗ đổ ra, cho nên là nó được ghi trên ký hiệu này là 210. We have also the chamber canals, and this is accessory canals, which is located in the pulpic chamber. As you can see here, this is a maxillary molar in which have a chamber canal. Và như các bạn thấy ngoài ra ấy, thì không chỉ cái phần vòng lặp ở trong phần ống tủy đâu, mà là cả buồng tủy cũng có một cái phần buồng lặp này, và do được ký hiệu như trên hình.
So this is also a new system for classifying the accessory canals, and this classification mainly describe the configuration and the location of accessory canals. Tiếp theo bác vừa trình bày về một cái bài báo nữa về cũng một hệ thống phân loại, và hệ thống này thì đã tập trung vào phân loại các cái hình thái của cái ống tủy phụ. Nó phân thải vào cái hình dạng và vị trí của cái ống tủy phụ đấy. So for example, the first tooth on the left is the tooth 2-1, single rooted, and have one canal, and A1 means it have one accessory canal in the apical third. And then M1 means it have an accessory canal in the middle third. C1 means that it have an accessory canal in the coronal third. D means that it has a delta, apical delta, and M1D means it has one accessory canal in the middle third and apical delta. Với cái hình thái với cái cách phân loại này thì chúng ta có thể đọc như sau. Trên đây là cái hình răng 21, và ở cái hình số 1 ấy, thì là nó có ống tủy phụ, một ống tủy phụ ở 1/3 chóp răng, cho nên được ghi là A1, viết tắt của từ apical. Tiếp theo nữa là ở hình ảnh thứ hai là cái ống tủy phụ này nó nằm ở 1/2 giữa của chân răng, nó được ghi là M1. Tiếp theo hình 3 nữa là một ống tủy phụ này nó là 1/3 trên của thân ống tủy, cho nên được ghi là C1 ạ. Còn ở hình thứ tư là nó là ở 1/3 chóp, nó có dạng kiểu delta, cho nên là được ghi là chữ D. Ở hình cuối này thì là nó vừa là kiểu delta, nó vừa có một ống tủy phụ ở phần 1/2 giữa, nên được ghi là M1 và D. Okay, so we're gonna move on now to the different anatomical considerations of different tooth type. I'm gonna start with the maxillary anteriors. Và bây giờ bác sẽ đi vào cái hình thái giải phẫu của cụ thể là từng loại răng một. Thì đây là răng cửa. Many people consider that maxillary anteriors have 100% single root, single canals. However, it is more precise to say that maxillary anteriors has more than 99% single root canals, because sometimes, or maybe a few times, we may have some anatomical variations in maxillary anteriors. Cái này thì hầu hết tất cả các cái răng cửa giữa này thì răng cửa hàm trên này thì nó đều có một ống tủy và có một chân răng một ống tủy. Thế nhưng mà có rất nhiều các trường hợp mà nó không phải như thế, không chỉ như thế, mà nó có nhiều hơn một. So in this CBC study, which have undertaken by Caro Berry and others, we have done this study was done here in Malaysia, and this is an example for different anterior teeth which have single rooted and single canal. Đây là các cái hình lấy từ nghiên cứu của bác sĩ tên là Caro Berry vào thực hiện vào năm 2020. Thì ở đây là những cái hình ảnh về những răng cửa mà nó có một ống tủy và một chân răng. Usually, the maxillary anteriors have single rooted, single canals. However, the apical foramen, as shown in this study, is not usually located in the root apex. Usually, it is either located buccally or mesially, as shown here in this study. Is about 12% of time the apical foramen can be located in the buccal direction. Tiếp theo nữa là cái hình thái của răng cửa giữa đấy ạ, thì là cái việc lỗ đổ chóp của nó không có rất nhiều trường hợp mà nó không đổ ngay cái phần giải phẫu bình thường, mà nó có thể đổ ra phía ngoài với tỷ lệ 12%, và phía gần nó là 9%. So this means half of the times in maxillary central incisors we may have different locations of the apical foramen. Vì thế nên là sẽ có tỷ lệ phần trăm rất là lớn là cái lỗ đổ nó không ở vị trí bình thường so với giải phẫu bình thường ạ. In addition, also we may have different anatomical variations in maxillary incisors, which, as you see here, there is an apical bifurcation here, which shows that there is another canal, another missed canal in this maxillary central, or sometimes also maxillary and incisors may have double roots. However, this is quite rare. Như các bạn thấy hình là đôi khi một số cái trường hợp ấy, là răng cửa giữa ở trên nó có thể là nó có chia chẽ, nó có phần chẽ chia đôi ở phần 1/3 chóp.
Đó là trường hợp có thể hay gặp, và một trường hợp hiếm gặp hơn nữa đó là việc là một cái chân răng cửa nó có hai chân. As shown here, also this one of the landmarks. How can you detect a bifurcation in the root canal in maxillary central? As you see here in this extracted tooth, there is a sudden diminishing or sudden change in the canal taper in this area. So this is a landmark that if you see a sudden change, that maybe there is a bifurcation. And after I took another shift for the X-ray, the proximal view, it shows that these tooth have a 1-2-1 canal. Và khi mà đều có chỉ điểm rất là rõ khi để phát hiện được là có cái phần chẽ chia như thế ở trên chân răng, đó là khi mà mình nhìn trên phim X quang mà thấy có sự thay đổi về độ thuôn đấy, như bạn có thể thấy là cái độ thuôn nó thay đổi đột ngột ở cái phần hình ảnh bên tay trái. Và bởi vì thế khi mà bác chụp cái răng xoay ra một cái góc khác để chụp thì mình có thể nhìn thấy đó là cái phần trên 1/3 giữa 1/3 thân ấy là nó có một ống tủy, sau đó là ở phần 1/2 giữa thì nó chia ra làm đôi, và ở phần cuối là nó lại gộp chung vào là một ạ. Okay, this is for maxillary anteriors. For mandibular anteriors, usually it is one root encasing one or two canals, and usually the two canals have a prevalence of 30%. Đối với cái răng cửa giữa, răng cửa dưới ấy, thì nó thường là có một cái chân răng thôi, nhưng mà nó có 1 đến 2 ống tủy, và cái tỷ lệ mà có 2 ống tủy nó là 30%. This is also with the same study, the different morphological variations of mandibular anteriors, in which in the first row shows the single-rooted and single canals, and in the second row it shows that there is one and then dividing into two canals. Đây là cùng trong cái nghiên cứu đấy, và đối với cái răng cửa dưới đấy thì mọi người thấy trên hàng đầu tiên đấy là các cái răng cửa mà nó có một ống tủy và một chân răng một ống tủy, nhưng mà hàng dưới là những cái răng mà nó có một ống tủy, một chân răng nhưng có 2 ống tủy. There's also another example of configuration 1-2-1. This is the first row, number C, is different anatomical variations of the mandibular anteriors with 1-2-1, and then the row below D, E, and F is more complex, even two separate canals or 2-1-2 or 1-2-1-2. Tiếp theo nữa là những cái hình thái giải phẫu mà đặc biệt hơn của răng gần dưới, đó là nó có chia ra đến 2 ống tủy, và nó có như mọi người thấy trên hình những cái hình ảnh là 1-2-1, 1-2-1, hay là chia thành 2 ống tủy ở phần dưới đấy. And even using the micro CT can show us even more complex anatomical variations in the mandibular anteriors. Và với cái quan sát trên micro CT, chúng ta thậm chí còn tìm thấy những cái răng mà có các hệ thống tủy rất phức tạp hơn những cái mình đã từng biết. So in order to translate this to clinical practice, usually our access cavity should be well designed in order to not miss any canal in mandibular anteriors. Vì thế nên ứng dụng trên lâm sàng như nào, từ những kiến thức như thế thì chúng ta biết rằng là thế thì trên lâm sàng chúng ta phải mở rộng hơn ở cái xoang màu tủy về phía lưỡi để không bị bỏ sót cái ống tủy vào trong. So in this image show you that inadequate on the image on the left, if there is an inadequate extension of the access cavity, usually we're gonna miss this lingual canal. However, adequate access cavity in mandibular anterior, this means that with a slight pre-curving of the file, we will be able to detect any lingual canal if it is present. Như vậy thì trên hình ảnh bên trái bạn nhìn thấy với cái góc màu tủy, với cái xoang màu tủy như vậy thì chúng ta sẽ rất dễ là để sót cái ống tủy bên trong. Còn ở cái hình ảnh thứ hai, khi mà chúng ta mở xoang tủy đúng thì chúng ta sẽ có thể là sẽ tìm được cái phần ống tủy thứ hai. And this is a different, from the clinical cases, different anatomical variations of the mandibular anterior, starting with a 2-3-1 single-rooted one canal, and some other anatomical variations, either 1-1 or 2 separate canals.
Thì đây là những hình ảnh thực tế mà những cái ca mà bác đã từng làm trên lâm sàng đấy ạ. Thì bắt đầu từ những ca là nó chỉ có một ống tủy ở dưới, nhưng cho đến những ca mà chia thành 121, những ca chia thành hẳn 2 ống tủy riêng biệt. So it is very important also that even after you do canal obturation, you have also to observe the flow of the obturation material inside the canal. Và tiếp theo nữa là có những ca mà khi mà mình đã đến giai đoạn hàn ống tủy rồi, nhưng mà trên chụp phim X quang lại thì mình thấy có cái sự mà nó có cái sự đẩy ra của những cái phần vật liệu hàn như trên hình ấy. So for example, in this case, when I have done obturation, I observed that the sealer goes into like an empty space. Và trên cái ca này như bác đang nói thì sau khi hàn xong chấm bít ống tủy xong rồi thì bác chụp lại phim X quang và bạn phát hiện ra những cái đường mà ống tủy nó chạy ngang sang, những cái đường mà cái vật liệu chấm bít ấy, nó chạy sang vào cái khoảng trống. So what I have done, I opened again the access cavity, I extended more to the lingual, and then I found that there is another canal which was missed, and then after this I obturated the two canals. Thế nên là trong trường hợp này bạn đã phải mở cái răng này ra, bác mở tủy lại ra và bác mở rộng hơn về phía mặt trong. Lúc đấy thì bác tìm được thêm một cái ống tủy nữa và bác đã chám bít được ở trong hình D. So this is just an overview about the mandibular anteriors and the different anatomical variations and the importance to do a good access cavity in order to detect the lingual canal, which is sometimes missed during root canal treatment. Trên đây là những cái ghi chú quan trọng về việc là để ý về việc mà bác sĩ cần quan tâm những cái ống dính sau một tủy để không bị bỏ quên những cái ống tủy quan trọng. This is now we're going to go for the maxillary premolars, which is usually one or two roots having one or two canals, with a rare variation of having three canals. Và tiếp theo thì tôi sẽ chuyển sang về răng hàm nhỏ, răng hàm lớn hàm trên, răng hàm nhỏ hàm trên ạ. Và thường thì nó có từ 1 đến 2 chân răng, 1 đến 2 ống tủy. Nhưng mà đôi khi chúng ta có thể bắt gặp những trường hợp còn 3 ống tủy. Just to share with you that in the Asian population, there is a more prevalence of the single-rooted in 62% compared to 37%. So this means about 2/3 of the Asian population is single-rooted. However, in the non-Asian, such as European population and others, the 2/3 are double-rooted compared to 1/3 for single-rooted. Theo những nghiên cứu đấy thì ở những người châu Á thì cái tỷ lệ mà răng có một chân thì nó rơi vào tầm khoảng 62%, là khoảng 2/3 dân số. Thế nhưng mà ở những nhóm dân số mà không phải là châu Á ấy, thì cái tỷ lệ mà răng có 2 chân răng thì nó lên đến khoảng 67%. So this means, and also in terms of canals, the prevalence of 2 roots and 2 canals in more in non-Asian populations compared to the Asian population. This indicates the importance of understanding the anatomy in different population groups. Tương tự như thế thì là cái phần hai nhóm này cũng có sự khác nhau rất lớn là về cái số lượng ống tủy. Bởi thế nên là khi mà bạn cần có kiến thức về bạn cần phải biết về cái sự khác nhau giữa các nhóm dân số này. So this is just an example for root canal morphology in an Egyptian population in single-rooted maxillary premolar. As you can see here, different anatomical variations in the maxillary premolar in Egyptian population. Đây là cái hình ảnh trong nghiên cứu về hình thái giải phẫu ống tủy của dân số ở Ai Cập ạ. Thì đây là những cái hình ảnh mà răng có một chân nhưng mà bạn thấy hình thái ống tủy nó rất khác nhau. And this also is translated in clinical practice, in which we have to do very proper access cavity together with a good intracanal interpretation in order to detect all canals present in maxillary premolar teeth. As you can see here, the complexity starts with a very simple single canal, and then can be also to 2 to 1 and 2 separate canals in a single root, or 2 canals in the double roots, and then 3 canals in maxillary premolars. So this means the maxillary premolars may have a wide range of anatomical variations. Nữa là về sự vừa rồi cái ảnh slide trước là chúng ta đã được xem về trên các cái nghiên cứu trên về lý thuyết, nhưng mà trên thực tế các ca lâm sàng đấy, thì những ca mà đã được thực hiện thì đây là chúng ta thấy bác sắp xếp theo thứ tự là từ đơn giản đến phức tạp.
Trong đó thì ví dụ như là từ những răng mà chỉ có một chân và một ống tủy, cho đến những răng là một chân và có hai ống tủy, cho đến những ca mà có đến hai ống tủy riêng biệt ở hai chân răng khác nhau. Ở hàng dưới này là những cái răng mà có ba ống tủy. So as I mentioned earlier, for the Vertuzi classification, for these two clinical cases, one is single-rooted two canals and then another one double-rooted two canals. Both of them will be classified as Vertuzi type 4. However, with the new system, it will be classified differently as 1215 single-root two canals, and then the one on the right is 24 two roots, buccal root, one canal, palatal is one canal. Như vừa rồi bác đã trình bày đấy, thì nếu mà do với cái cách phân loại cũ thì hai cái răng này sẽ được phân vào cùng một nhóm. Thế nhưng mà thực ra thì nếu với cách phân loại mới này chúng ta sẽ chia ra được, chính là chia hai răng này là hai nhóm khác nhau, trong đó là đều một cái là răng 15 có một chân răng và hai ống tủy, và răng 24 thì là có hai chân răng và hai ống tủy riêng biệt, một ống trong và ống ngoài. This is also a very important anatomical variation in the maxillary reflex premolar, which is called the forcation groove. Forcation groove is a deep groove in the buccal root, which runs along the palatal surface of the buccal root, as you can see here. And this groove can be deep enough in which that it may cause a problem if you decided to do a post preparation in this root. That's why it's very important to consider this anatomy, and usually there is a post are not indicated in this buccal root. Một điểm nữa, một điểm về giải phẫu rất quan trọng đối với răng hàm nhỏ đấy, thì nó là ở những răng mà có hai chân thì cái phía chân ngoài đấy, ở mặt trong của nó là có một cái rãnh rất là sâu, nó có một cái rãnh, thì cái rãnh này nó có thể sâu và nó làm cho mỏng phần ống tủy ở phía ngoài. Bởi thế nên là cái việc mà khi mà mình đặt chốt ấy, nó rất dễ là gây thủng ra ngoài. Thế nên là cái việc mà mình sẽ không được đối với những răng mà hàm nhỏ ấy, thì mình sẽ không đặt chốt vào cái chân ngoài. That's why I usually don't recommend preparing the buccal root in a double-rooted maxillary premolar using greater taper rotary files, or use putting a post inside, because many of the time this root have this forcation groove, which may cause weakening of the root or maybe even perforation. Bởi thế nên là đối với những răng này, thứ nhất là tôi cũng không khuyên là bạn sử dụng các cái file điều trị mà nó có cái độ thun lớn, hay là thứ hai nữa là sẽ không được cắm chốt vào cái phần này, bởi vì nguy cơ thủng rất là cao. This is just an examples for three-rooted maxillary premolars. As you can see here from the preoperative X-ray, sometimes we are able to identify the three roots in the preoperative X-ray, or sometimes even we can see like a bifurcation, starting of a bifurcation here in the buccal root. And this means that during the preoperative X-ray, we may be able also to have some clues whether this maxillary premolar have maybe more than two roots. Đây là những cái hình ảnh mà chúng ta nhìn thấy là ở phía đây là răng này trước khi hàn đấy, trước khi chạm bít ấy. Thế thì chúng ta có thể thấy là ở như hình ở bên trái này là có thấy được ba cái chân răng riêng biệt. Còn ở những hình ở bên thứ hai đấy là mình sẽ thấy là có cái dấu hiệu cái việc mà nó có chia nhánh, xuyên giữa nhánh ở cuối. So this also just shows in a different population groups, like Jamaica, for example, have more than 25% with these three canal morphology. Some other populations like Polish or Saudi Arabia may have some percentage of these three canal morphology. So this means that different population groups may have also different percentage of these three canal morphology. Cái việc mà có ống tủy thứ ba này thì có sự khác nhau giữa các cái nhóm dân số. Thì đầu tiên là cái hình ảnh mà nhóm người Jamaican ở châu Phi đấy, có hơn 25% số răng hàm nhỏ của họ có cái ba ống tủy. Còn ở nhóm người khác như là người Ba Lan chẳng hạn thì có tỷ lệ này rơi vào tầm khoảng 9 đến 92%. Như vậy là có sự khác biệt giữa các nhóm dân số khác nhau. So one of the landmarks that we can identify these three canal morphology during the axis cavity, that we can observe that usually if there is one buccal, one palatal canals, they are locating at the same
same vertical line along the buccal and the palatal canals. However, if there is three canals, in which two canals in the buccal, there will be a deviation of this long axis, and they will be located in the mesial and distal direction. Có một cái dấu hiệu để mình có thể quan sát được để tìm có là chỉ điểm cho cái ống tủy thứ ba đấy, là dựa vào cái việc mà khi mà chúng ta mở tủy ra không một cái ống, thường là nếu mà nó chỉ có một ống ngoài một ống trong ấy, thì nó sẽ có cái sự đối xứng nhau qua cái phần trục răng. Thế nhưng mà nếu mà có sự chéo, tức là có một ống tủy mà nó bị chéo hướng sang bên cái trục răng ấy, thì mình sẽ phải để ý cho mình sẽ tìm thêm một ống tủy nữa ở phía ngoài. Sometimes also you can find, like in figure C, this one, you'll find that the buccal orifice is very big compared to the palatal. So if you find that there is an obvious difference in the size between the buccal and palatal canals, usually this means that there is a common canal to a two buccal canals. Tiếp theo nữa là khi mà mình có một số trường hợp bạn có thể gặp đó là cái ống tủy bên ngoài nó có cái kích thước rất là lớn, nó hình bầu dục, hay là nó có cái thước mà nó nhìn nó lớn hơn hẳn so với lại là cái ống tủy bên trong ấy. Thế thì nó là một cái dấu chỉ của việc là có thể là nó có hai ống tủy ở phần chân răng này, và nhưng mà nó chia đôi ra ở dưới. So as you can see here also in the photo below, this is a T-shaped access cavity, in which the normal we have the oval access cavity if there is only one buccal, one palatal canal. However, if there is two buccal canals, usually the access cavity will take like a T shape. Tiếp theo nữa là cái như bạn thường thấy nhìn trên hình ảnh bên trái đấy, đó là cái hình thể giải phẫu trong một tủy thông thường mà trên răng mà có một ống tủy trong một tủy ngoài. Còn ở bên phải ở cái hình giữa đấy, thế là cái hình ảnh mà nó có cái sự bởi vì nó có ba ống tủy cho nên là cái hình thái giải phẫu của trong một tủy nó sẽ khác đôi chút. So this is just an example for during negotiation inside the root canals. I found that there is like two pathways during insertion of the files, and then I realized that there is two canals in the buccal root of this maxillary premolar. Tiếp theo một cái trường hợp thực tế bác làm rồi, thì khi ở cái chân răng ngoài ấy, bác đưa vào, khi mà đưa file vào có thể có hai cách để đưa cái file này vào, nên là bác nghi ngờ những việc hai ống tủy, và đây là hình ảnh nói. And then after this, the obturation was done using a worm compaction, because usually such canals are very difficult to do lateral compaction. So I just obturated this canal using a worm compaction, or that the GP can go in the two canals. Những trường hợp như này thì sẽ rất là khó để có thể làm được lèn ngang như thông thường, nên là trường hợp này bác sử dụng lèn nóng. Thì như thế thì cái Gutta-Pecca nó có thể chạy luôn hai ống tủy. And this is also another examples of obturation. This one is a three-rooted maxillary premolar, in which you have two buccal canals and palatal. And this is an example of a two-rooted maxillary premolar having three canals. Đây trường hợp mà bác đang điều trị rồi, nó có ba ống tủy, và đây hình ảnh sau chấm đích với hai cái ống tủy ở phía chân ngoài và một ống tủy trong chân trong. For mandibular premolars, this is one of the most complex teeth which have different anatomical variations, usually one or two roots, and canals can reach up to 25% having two canals. Đây là nói về cái răng hàm nhỏ hàm dưới thì nó thường là có thể từ 1 đến 2 chân răng, và cái số lượng ống tủy đến 2 ống tủy có thể lên đến 25%. Mandibular premolars, like this study have been done in Chinese population, and this is a very wide range of anatomical variations, starting from single root to single root but deep gingival groups, in addition to maybe two-rooted. So this study have shown that there is a wide range of anatomical variations in the mandibular premolars. Đây là một cái nghiên cứu mà được thực hiện ở trên dân số Trung Quốc, trên các răng hàm lớn thứ nhất, răng hàm nhỏ thứ nhất, hàm dưới ấy. Thế thì với cái kết quả này mọi người thì thấy rằng là có sự đa dạng về giải phẫu rất là nhiều, từ những cái răng chỉ có một ống tủy cho đến những răng mà chia 2, chia 3.
The two canals morphology in the mandibular premolars can be even located in different ways. It can be two separate canals from the beginning, or can have a one common canal and then dividing into two, or can be dividing in the apical third. So that's why it is very important during clinical practice to try to identify the canals properly, because the two canals can be bifurcating in the coronal or middle or apical third. Tiếp theo một cái điều bạn cần phải quan tâm đó là việc mà chia nhánh, chia đôi của ống tủy nó xảy ra bất cứ cái phần nào của chân răng, nó có thể là 1/3 trên, 1/3 giữa, 1/3 dưới. Nên cái việc nhớ được điều này rất là quan trọng trong thực hành lâm sàng của chúng ta. This is the have a proximal gingival groove, and this micro CT, this shows how the deep this groove can be, in which, and also there is a complex canal morphology in which have two canals, buccal and lingual canal. Tiếp theo nữa là đối với số răng cửa ở dưới, nó có cái rãnh ở phía bên ngoài của chân răng đấy, thì nó sẽ làm cho cái hình thái của cái ống tủy bên trong nó rất là phức tạp. Mọi người thấy nhờ những cái lát ở phía dưới nó có chia thành hai ống tủy trong và ngoài. And this is also another example for a micro CT, which shows also a complex anatomical variation of the mandibular premolar with deep gingival groove with the complex canal morphology at different levels of the root. Đây là một cái hình ảnh mà trên micro CT đấy, mọi người thấy sự rất là phức tạp của cái việc phân chia ống tủy của trên cái răng này, và nó chia những cái vị trí rất là khác nhau trên thân răng, bởi vì có cái rãnh ở phía ngoài đấy. Okay, I just will move on now from maxillary molars, which is usually 3 roots with 3 or 4 canals. Tiếp theo là về răng hàm lớn, hàm trên thì nó thường là có 3 chân răng và nó có 3 đến 4 ống tủy. Usually, as we know, that the maxillary molars have 3 roots and 3 canals, mesiobuccal, distobuccal, and palatal, and sometimes we have the MB2, which is located in the mesiobuccal root. Thì chúng ta biết ấy, thì thông thường là răng hàm lớn thì nó sẽ có 3 chân răng và 3 đến 4 ống tủy, thì ở 3 ống tủy nên nó nằm ở vị trí là chân trong, chân ngoài và chân xa. Thì ở chân ngoài thì thường nó sẽ có thể là thêm một ống tủy nữa. Sometimes also we have different types of fusions of these maxillary molars, such as this example of a fusion between the mesiobuccal and distobuccal roots, and then the canals also are fused, forming 2 to 1. Và đôi khi là cái phần ống tủy ở chân gần ngoài ấy, nó có thể là nó nối vào với nhau, nó có sự nối ở phần như mọi người thấy trên hình ấy. This fusion also can occur between other roots, such as this type of fusion in which the mesiobuccal is fused to the palatal and distobuccal is fused to the palatal. Và cái việc mà nó nối từ chân răng này sang chân răng kia, tức là nó không chỉ là nối trong cái chân răng đấy với nhau, mà nó có thể nối từ chân răng kia, như mọi người thể thấy là ví dụ nối từ chân gần ngoài vào chân trong, mọi người chân sang ngoài nối vào chân trong, có sự thông giữa các cái chân răng đấy. As we know, mesiobuccal 2 is a challenging canal which is located in the mesiobuccal root, and it may reach up to 80 or 90% for the prevalence. However, many times it's missed because it is a very small or sometimes it's very challenging canal. Tiếp theo nữa là cái việc mà ống tủy gần ngoài, cái tỷ lệ của ống tủy gần là thứ hai đấy, cái ống MB2 nó cái tần suất của nó xuất hiện rất là cao, nó có thể là từ 50-60%, thậm chí lên đến 80%. Thế nhưng mà cái việc mà phát hiện ra nó thì rất là đôi khi rất là khó, bởi vì là nó có kích thước nhỏ. It is very important to, in order not to miss this canal, to use ultrasonic tips and magnification in order ultrasonic tips to make some sort of troughing in the groove between the mesiobuccal and palatal canal, in order to search for this canal, because many of the time there is a formation of a dentine shelf over this mesiobuccal tooth. Thế nhưng mà cái việc tìm ra cái ống tủy này rất là quan trọng, và không được để sót. Và cái cách mà bạn có thể làm đó là sử dụng có thể là một là dùng siêu âm, các cái đầu siêu âm để dò cái phần lỗ mở của ống tủy nó ở phía trên đường nối giữa lại là chân gần ngoài và chân trong. Tiếp theo nữa là nó có
Tiếp theo nữa là có thể sử dụng các cái kính phóng đại để quan sát, để tìm được cái phần để dò, để lấy được phần ngà mà nó che phủ cái ống tủy gần ngoài, ống ngoài thứ hai, ống MB2. Sometimes also we can have a bleeding point. This bleeding point after access cavity and you finish irrigation. Sometimes you find a bleeding point. This bleeding point can be the orifice of a second mesiobuccal canal. Đôi khi thì cái dấu chỉ điểm của cái việc mà của ống tủy phần ngoài thứ hai đấy là cái điểm chảy máu. And this is different configurations of the mesiobuccal two. The mesiobuccal two sometimes is connecting to the main mesiobuccal canal in the coronal third, or it is connecting to the middle third, or sometimes it is connecting to the in the apical third, and sometimes also the mesiobuccal two is remaining separate as a separate canal. Đây là những hình thái khác nhau của ống tủy gần ngoài thứ hai. Nó ở hình A, nó có thể là nó nối với lại là cái ống tủy gần ngoài thứ nhất ở vị trí 1/3 thân. Nó có thể nối ở 1/3 giữa, 1/3 chót như hai cái hình ảnh thứ hai và thứ ba. Và một số trường hợp thì nó có thể là nó thành một ống tủy riêng biệt luôn, như hình dưới cùng. Sometimes even we have a more complex canal in which that we have the MP3 third mesiobuccal canal. However, this one is very rare, but it can be found in some cases. Và một số trường hợp thì có cả ống tủy gần ngoài thứ ba, và cái bằng tỷ lệ này là rất là hiếm thôi, thế nhưng mà vẫn có thể gặp ạ. Okay, for mandibular molars, this is the last tooth type. The mandibular molars, as we know, it have two roots, 3 or 4 canals. Tiếp theo đó là dày răng hàm lớn hàm dưới, thì như chúng ta biết là đây là cái nhóm cuối cùng mà tôi sẽ đề cập, và nó có hai chân răng là từ 3 đến 4 ống tủy. It's important to note also that the non-Asian population have only 3% for 3-rooted. However, in the Asian population, the percentage can reach up to 20%. Điều quan trọng bạn cần biết đó là đối với nhóm dân số không phải người châu Á ấy, thì cái tỷ lệ mà có 3 chân răng thì nó rơi vào khoảng 3%, nhưng mà ở nhóm người châu Á thì cái tỷ lệ này nó lên đến 20%. So this is the usual configuration or the usual anatomy in which that we have 2 canals in mesial and 1 in distal, or 2 canals in the distal. Đây là cái hình ảnh giải phẫu thường thấy của cái răng hàm lớn hàm dưới, đó là 2 ống tủy ở phía gần và 2 ống tủy, 1 đến 2 ống tủy ở phía xa. However, sometimes we can have the middle mesial canal, which is located in the mesial root, and this, as shown here in this clinical case, there is 3 canals in the mesial root, and this usually is identified by some sort of magnification, such as loops and the troughing between the mesiobuccal and mesiolingual canals. I'm sorry, I lost your word. You said the middle mesial is called. This is it can be 3 canals in this case, which have the middle mesial canal, in which there are 3 canals in the mesial root. Ở một số trường hợp chúng ta có thể gặp 3 ống tủy ở phía chân gần. These 3 canals in the mesial root usually is identified using some sort of magnification, such as dental loops, or doing some troughing between the mesiobuccal and mesiolingual canals. Và cái việc phát hiện cái ống tủy gần, ống tủy giữa gần này thì là bằng cách là có thể sử dụng những cái thiết bị phóng đại, ví dụ như kính lúp, hoặc là sử dụng các cái thiết bị đầu siêu âm để có thể là dò những cái ở cái đường nối giữa 2 cái ống tủy ở phía gần. And then also the second variation, which is 3-rooted mandibular molars, which is called the distolingual root, and this is a common variant, is about 20% in some ethnic groups. Tiếp theo nữa là một cái trường hợp mà một số trường hợp là có răng này là có 3 cái chân răng ở thì nó cái chân răng thêm này nó ở phía xa, và nó có thể tỷ lệ này có thể lên 20%. The main challenge in this 3-rooted morphology is that it can have a radix entomolaris or radix paramolaris, which the accessory root can be in the distolingual or can be in the buccal aspect of the molar. Cái việc mà nó có 3 ống tủy này nó rất là dễ xảy ra cái trường hợp mà có thêm các cái chân răng ở phía chân xa này hoặc chân ngoài. The main challenge in the radix endomolaris is the curvature of the distolingual root, in which have, as you can see here in A, there is a multiple curvature of the distolingual root, which may increase the occurrence of a broken file.
Một cái việc rất là khó khăn của những cái chân răng này đó là cái hình thể chân răng của nó cong, nó đổi hướng cách bất ngờ, nó đổi hướng bất thường, bởi thế nên là cái việc mà sửa soạn đưa file đấy nó rất dễ bị gãy. That's why it's very important to take care during preparation of this route. I just now will go for the importance or the important clinical tips that we have to, is better that we have in our clinic, such as having a dental loop. Thế nên là việc quan sát được để điều trị rất là quan trọng, và một trong những điểm quan trọng đấy là bạn có thể sử dụng cái loop để phóng đại các or dental or the operating microscope, which is better. But however, if you don't have the facility to have the microscope, so at least any sort of magnification through the loops will be sufficient. Nếu mà bạn tốt hơn nữa thì bạn có thể sử dụng kính hiển vi động nha, nhưng mà bởi vì là cái này là cũng không phải ở đâu cũng có được, cho nên là nếu mà được, nếu thực ra chỉ cần là nếu kính đúp thì đã là rất tốt rồi. It's very important also to have a very good X-rays, not because sometimes you take X-rays which is poor and you cannot really see in this X-ray. So that's why very important to have a well exposed and well processed radiographic images in order to see the anatomy properly. Tiếp theo là việc có được cái phim chụp X-quang đúng nó rất là quan trọng, vì nếu mà không đúng thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần chất lượng và cái ảnh hưởng cái việc mà đọc kết quả của mình. And after you take this X-ray, you have to see if there is any break point or sudden change in the canal, such as here, there is a sudden break, which means that there is a multiple canals. Sometimes you have to identify the outline of the roots, which here in this case have two roots. Và khi đã bạn có X-quang rồi, bạn có phim X-quang tốt rồi, bắt đầu bạn sẽ xem ở trên phim, bạn tìm những cái điểm mà nó đổi hướng đột ngột của ống tủy, nó có thay đổi về các cái hướng này. Tiếp theo đó là có bạn nhìn những cái đường viền của phần chân răng bên ngoài để phát hiện những chân răng còn lại. And then also the use of CBCT sometimes is important. Some CBCT, whenever it is indicated, it can show also some missed anatomy, such as in this case, which have a missed canal. Và cái việc mà sử dụng thêm cả con BCT để mình kiểm soát, mình tìm đến những cái ống tủy bỏ sót nó cũng rất là quan trọng, giống như là trên hình ảnh góc trên bên phải đấy. As I just will share with you this molar, this is the usual access cavity done in this molar, in which I have 4 canals, 2 mesial and 2 distal canals. Đây là hình ảnh mà giải phẫu ống tủy, hình ảnh cái xoang màu tủy của một cái răng hàm lớn hàm dưới, bạn hay thường gặp là có trông thì cái này thì nó có 2 ống tủy phía gần, 2 ống tủy phía xa đấy. However, in the situation, the access cavity should be extended to the distolingual because there is an additional root in this area. So this means an access cavity should be done properly in order to don't miss any canal. Nhưng mà thế nhưng trường hợp này thì bạn cần phải mở rộng cái phần xoang màu tủy thì bạn mới phát hiện ra được cái lỗ ống tủy còn lại ở phía chân gần này và trên chân xa này. Và thế nên là tôi muốn nhấn mạnh lại lần nữa cái tầm quan trọng của cái việc có cái xoang màu tủy chính xác. And this is also another case. This case was one of my cases in which the patient after mechanical instrumentation was still having pain. And then after I have done some troughing between the mesiobuccal and mesiolingual, I found a missed middle mesial canal, which was prepared and then filled, and then the case was successful. Trong trường hợp này là một trường hợp tôi đã điều trị rồi, thì sau khi điều trị xong rồi thì bệnh nhân vẫn đau, bởi thế nên tôi có kiểm tra lại, thì sau khi dò tìm thêm thì tôi đã thấy một cái ống tủy ở giữa gần, và tôi đã chạm đít lại cái hình ảnh sau cùng này. Okay, I just gonna go quickly about how to negotiate a canal. This was just an introduction for a few instruments which we can go for negotiation. Tiếp theo tôi muốn nói về cái việc mà để tiếp cận các ống tủy và bằng các cái dụng cụ phù hợp. Negotiation is very important in order to have a good root canal preparation without errors. And one of the files which I really like for negotiation is the D-finders. Cái việc tiếp cận ống tủy này thì nó rất là quan trọng trong việc là mình có thể điều trị được tốt với răng này, và một cái dụng cụ mà tôi rất hay dùng đó là D-finder. D-finder is called D-finders because it has a D cross section,
And then this file has the two properties, which is a rigid because of the metal core, and it is also a flexible file with a non-cutting tip. Cái lý do mà được gọi là divider ấy, bởi vì là trên tiết diện các ngang của nó có hình chữ D, và thứ hai là nó có hai, nó vừa có độ uốn dẻo, nó có vừa có độ cứng chắc, tức là nó có độ cứng chắc và nó không cắt, nó không, cái đầu của nó không có tác dụng cắt. And it is available in different sizes, 8, 10, 12, and 15. Và nó có rất nhiều các kích thước khác nhau từ 8 đến 15. I prefer these files because usually we always deal with narrow or calcified canals, and given that it has a non-cutting tip, it has had the property to negotiate into the canal without the formation of ledges. Và bởi vì là tôi thường rất là hay gặp những cái ống tủy mà nó hẹp, bởi thế nên là khi mà sử dụng các cái đầu mà nó không có tác dụng cắt ấy, thì nó sẽ có thể tìm được cái ống tủy, và thứ hai là sẽ không gây nên khớp. And as you see in this, I believe that a definer is very useful to use before any rotary files. As you can see in this extracted tools as a severely curved canal, the definers have paved the way for this rotary file in order to maintain the curvature. Và trên cái hình ảnh này thì tôi muốn nhấn mạnh cái tầm quan trọng của việc sử dụng cái divider, bởi vì là trong trường hợp này tôi đã dùng divider để đi trước hết cái phần chiều dài làm việc, và từ đấy nó tạo nên cái đường trượt để sau đó là cho cái file châm máy mới có thể đi được vào và nó giữ được cái hình dáng của ống tủy. Also, one of the files that I just tried recently is the Jezai files, and this file is a night tie file, which is the night tie is done in the rhomboidal, the R phase. Gần đây thì tôi có sử dụng một cái loại file mới, hệ thống file mới, đó là tên là Jezai, và nó là các cái vật liệu bằng night tie, và nó ở cái trạng thái R phase, cái pha R. These files have different tapers and different sizes. That is 0.04 taper 25, or 25 taper 06, or 3504, and then it also has the size 40 as well. Size for key, sorry, size of key. The size 25, either taper 0.04, 0.06, or size 35, 0.04 taper. Cái hệ thống file này có rất nhiều các cái độ thuôn và các cái chiều dài khác nhau. Nó có thể độ thuôn từ 4%, 6%, độ chiều dài là 25 mm, và có kích thước ở đầu tip thì có thể là 0,25, 0,35. This file has a cross section of a modified rectangle with radial lens, and as you can see here in the photo below, this is a radial lens in order to maintain the stability of the file inside the canal. Cái file này thì nó có một cái chiếc diện cắt ngang, nó là cái hình chữ nhật chuyển đổi, biến thể của chữ nhật, và nó có các cái phần diện cắt, các cái phần rãnh cắt, và nó có tác dụng là để nó ổn định được cái thân file, cái phần mũi tên ở trên hình vậy. And this study, which has compared different file system by Burkland, he have found that the Jezai instruments have an excellent shaping ability, and it have less canal strengthening than other instruments. Cái nghiên cứu này được thực hiện thì đã đưa ra cái kết quả, đó là hệ thống Jezai này nó có cái chất lượng tạo hình rất tốt, và nó hạn chế cái việc mà dựng thẳng ống tủy hơn so với các cái hãng thiết bị khác. For this Jezai files, I usually prefer to use the definers and glide finders before the use of these files. Trước khi bắt đầu sử dụng cái Jezai file ấy, thì tôi thường xuyên sử dụng những definder và glide finder trước để tạo cái đường vào. The glide finders files are available in different sizes, 8, 10, 12, and 15. And the difference between definers and glide finders, that the glide finders have a different taper, in which the tip size the taper is 3% till 3.5 mm, and from 3.5 mm till the shaft has a taper of 2%. Cái hệ thống glide finder ấy thì nó cũng có nhiều các kích thước khác nhau và độ thuần khác nhau, thì trong đó cái điểm khác nhau chính
Đó lại là cái glide fader và defader. Đó là cái phần glide fader này trên file nó có cái độ thuôn thay đổi, cụ thể là từ phần đầu tip đến khoảng cách 3,5 mm từ cái đầu tip ra thì nó có độ thuôn 3%. Và tiếp theo nữa là từ cái đoạn 3,5 mm đến cái phần thân răng, cái phần thân cái file đấy là độ thuôn 2%. And also the cross section is different. So the first 3.5 mm is a square cross section, and from 3.5 to the shaft is rectangle. This greater taper in the apical part means that will give a strength to the file, and reducing the taper after this will give the flexibility. Và tiếp theo nữa, một điểm khác biệt đó là cái phần tiết diện cắt ngang thì ở cái phần đầu tip của nó là cái tiết diện hình vuông, và cái phần còn lại thì có tiết diện hình chữ nhật. Cái mục đích của việc là khác nhau như này là đối với cái phần đầu tip mà nó có độ thuôn lớn ấy, thì nó sẽ tạo nên sức mạnh, tạo nên cái sức khỏe để cho cái file đấy. Còn cái việc mà ở cái phần cuối, cái phần còn lại mà nó có cái độ thuôn nhỏ hơn thì nó sẽ tạo nên cái sự linh hoạt cho cái file. So just an example in this resin block, this curved canal in which that I use the first definders and glide finders in order to put inside the canal before I use the GZI file. Đây là cái hình ảnh mà tôi thực hiện trên ống nhựa, là cái file này mà tôi đưa vào để chuẩn bị sẵn cho tạo đường trượt để cho file GZI. And then after this, I use the GZI files, and as you can see, the GZI file were able to maintain the curvature in the resin block. Sau đó thì tôi đưa cái file GZI vào, bạn thấy như trên hình là file GZI này nó giữ nguyên được cái hình dáng ban đầu của cái ống nhựa này, ống tủy nhựa này. I usually prefer the manufacturer recommendation is about 300 to 500. I usually use 400 RPM with a torque of 3. Đây tôi thường thì theo hướng dẫn nhà sản xuất thì là cái tốc độ chạy có thể từ 300 đến 500, nhưng mà tôi thường là cái tốc độ mà tôi chọn là 400 với cái độ tòng là 3.0. This file is the size 25 taper 0.04. Cái file này thì có cái chiều dài là 25 mm và độ thuôn là 4%. This file, I use this file 25 0.06, which that the taper is greater taper. And as you can see here, the debris is able to go into the interflute area, the clearing area, in which that the debris can go inside this area, and then it will prevent clogging of debris inside the canal. And as you can see below, this greater taper file was able also to maintain the curvature of the canal. Sau đấy thì tôi sử dụng các cái file design mà nó có chiều dài kích thước vẫn là 25 nhưng mà độ thuôn là 6%, thì bạn thấy là cái phần mà lượng mà cái phần ống tủy mà nó cái phần mà nó cắt ra được từ phần ống tủy nhựa đấy thì nó nhiều hơn, và thứ hai nó nằm trọn trong cái phần dãy cắt của nó và được lấy ra cái hướng theo từ trong ra ngoài. Và một điểm quan trọng là bạn thấy rằng cái hình thái thì dạng ống tủy nó vẫn được giữ nguyên như ban đầu. I think this is just, I cannot show more because the time is very limited. I think this is the end of my slides. However, maybe later, maybe in a coming webinar or workshop, I can discuss in details because I have some other evidence about the GZI files and how to use in different canal curvatures and severely curved canals. I think this one can be maybe presented later in a coming webinar. Bởi vì thời gian có cho phần bài trình bày này là có hạn, cho nên tôi đã phải kết thúc sớm hơn, nhưng mà tôi rất muốn nói thêm về các cái phần của file design này trong các cái buổi tiếp theo của mình. But my initial impression for now, based on my experience with the GZI file, it is a nice file, and it can easily go inside the canal and also can maintain the canal curvature. And also I observed that it does not really have the screwing effect inside the canal. Sorry, the which effect? The screwing. Okay. Thì tôi dựa trên những cái ấn tượng ban đầu của tôi, đó là cái hệ thống file này sử dụng rất là dễ dàng và nó được đưa vào trong ống tủy rất là dễ này. Nó có các cái nó vẫn duy trì được hình dạng đường cong của ống tủy và nó không bị cái hiệu ứng gọi là hiệu ứng screwing, tức là hiệu ứng mà bị cái file nó bị kẹp trong ống tủy đấy. Okay, is it we stop now? We just have a small rest if anybody would like to have a questions, and then we go for the next or what?
Bây giờ thì bác đang Dr. chuẩn bị chuyển sang bài thứ hai ạ. Thì mọi người có muốn là có câu hỏi gì không hay là bác chuyển sang luôn ạ? I saw a question here. Okay. Okay, so do you want we might okay, so how about we have one quick answer and then we go to the next presentation. Is that okay? Yes, can. Okay, so the question here is about how to work faster with the calcified canal, because with those kind of canal, the issues of finding the right working length is very hard. Okay. The first of all, if identified a calcified canal, I never start with a file size 10 or 8. I have to start with size 6 first. So, and if I have a calcified canal first, I prefer using a size 6 canal. Okay. And then after this, if I try to precurve the file, if the canal is a bit curved, precurve the file, and then try to negotiate with size 6 first. And then after I go with size 6, I just try to maintain the working length once I reach, until I create some sort of initial glide path with a size 6. And then after this, I use the definders size 8 after size 6, because the definders is a non-cutting tip, so it will help me not to have a ledge. Together with using the ADTA, DTTA also is sometimes is very helpful sometimes. This also will help that the canal can be enlarged easily with the size 6, 8, and then 10. Okay, so the size 6 that you use, is that also a definer? There is no definer size 6. The definer is start from size 8. So I use only size 6 as K file. Okay. Thì cái câu hỏi mà có bác sĩ vừa đặt ấy, là làm sao để làm việc nhanh hơn với những ống tủy canxi hóa, vì ngay việc xác định chiều dài làm việc cũng rất khó. Thì bác có trả lời rằng là đầu tiên là cái việc bác sẽ không bắt đầu luôn bằng cái file 8 hay là file 10, mà bác sẽ bắt đầu bằng là file 6. Vừa rồi mình có dò hỏi kỹ hơn về việc là 6 của hệ thống nào, thì các bạn có dùng các file kích thước 6 trước, sau đó là bác sẽ để thông ống thủy này và để đi hết chiều dài làm việc, tạo cái đường trượt. Sau khi xong file 6 rồi thì bắt đầu bác chuyển sang lên đến cái file 8, và cái file 8 thì bác sẽ dùng cái file của divider, bởi vì là nó có cái đầu mà nó không có tác dụng tắt, và như thế thì nó sẽ không tạo nên các cái khớp ạ. Okay, so that's another question. I think maybe I can answer at the end. I start presentation now, and then if there is any job, we just see them, and then at the end, right, Dr. Pham? Yes, depends on you. I can start, right? Or you prefer? Yeah, but if you prefer to answer all the questions at the end, so we will move the answer to the end. Okay. So maybe I will start second, and then at the end we combine all questions. Okay? Mình có bác vừa hỏi là có nên là trả lời luôn hết các câu hỏi không, thì mình có trả lời bác là tùy bác quyết định thôi. Thì bác bảo rằng là để tí nữa thì để cuối bài thì bác sẽ bác sẽ trả lời hết tất cả câu hỏi một lượt ạ. So please continue. Okay, so you just I tell them to add their questions in the in the chat, and then we can combine all, and then we're gonna answer at the end. Okay? Vâng, và xin kính mời các bác sĩ đặt câu hỏi trong cái phần mục Q&A ở phần chat ạ, thì xong một tí nữa bác sẽ trả lời một thể ạ. Okay, can you see now my second lecture? Dr. Yeah, I can see it now. Okay, so now the second part is about post placement in root canal treated teeth, and this is considered also is one of the topics which is quite important to know when to put a post in a given canal. So in general, if any root canal treated tooth, usually the tooth is have some changes. Physical changes and loss of tooth structure, and together with discoloration. Tiếp theo đó là bác trình bày việc là hướng dẫn cách đặt chốt hiệu quả. Đây là một cái chủ đề rất quan trọng, đặc biệt là sau khi chúng ta đã chấm cái ống tủy xong, và những cái răng này, đặc điểm của những răng mà sau khi điều trị tủy xong rồi nó thay đổi vào các cái đặc tính vật lý, nó có thể bị mất các cái phần mô răng và So changes in the tooth structure, usually it's changes in the composition, then in the structure, it changes in the fracture resistance. These are all some sort of changes in the structure of the root dentine after root canal treatment.
có những sự thay đổi rất là quan trọng về mặt cấu trúc của răng này. Nó có thể là về cả cái cấu trúc ngà, nó có thể về mặt răng, về cái độ ẩm của răng. Trên đây là cái hình ảnh những thay tổng hợp những cái thay đổi mà của răng sau khi trị tủy. However, it is very important to note that the access cavity in the given tooth does not really affect the fracture resistance of a tooth. It only affects only 5%. And the main factor which plays a role in the fracture resistance is losing the tooth structure itself, such as the margin ridges because of caries, which can reach up to 63% loss on fracture resistance of a given tooth. Có một cái việc rất quan trọng chúng ta cần biết, đó là khi mà cái phần xoang mờ tủy chúng ta ấy, thì nó làm ảnh hưởng đến cái phần độ bền của răng sau điều trị tủy, nó chỉ chiếm được khoảng 5% thôi. Thế cái mà nó ảnh hưởng nhiều nhất đến cái việc mà răng sau điều trị tủy ấy, và nó ảnh hưởng đến cấu trúc của răng, độ bền, cái độ kháng của thân răng đấy, nó là cái phần khi mà răng nó bị mất các cái thành bên, và cụ thể như là khi mà mất như này nó có thể cái làm giảm độ bền xuống, nó có ảnh hưởng chiếm đến khoảng 63%. So it is very important to know why a post is needed. The post is needed to stabilize and retain the core and the coronal restoration, and also to protect the apical seal from bacterial contamination. Tiếp theo nữa là thì tại sao cái vai trò của việc đặt chốt là gì? Nó làm giúp cho cái việc mà cái cùi hay là cái phục hình của thân răng sau đấy nó được ổn định. Và tiếp theo nữa là nó tạo nên cái hàng rào để ngăn cản cái vi khuẩn nó có thể tiếp cận cái phần vùng chóp của thân răng. It's very important to note that the post does not really provide a strengthening of a tooth because there is no really a perfect adhesion between the post and the root canal wall. That's why it does not really strengthen. However, with the introduction of the fiber post and together with some sort of resin cement, maybe can be partially achieved with regard to the strengthening of a given tooth. Tiếp theo một việc các bác sĩ một việc rất quan trọng chúng ta cần phải biết, đó là việc cắm chốt ấy, nó không làm cho cái răng này nó chắc khỏe hơn, mà cái việc nếu mà để làm được cái điều này ấy, thì nó phải đạt được một cái sự gọi là cái dính hoàn hảo giữa lại là cái chốt chân răng và cái phần mô răng xung quanh. Thế nhưng mà cái việc này nó sẽ rất cực kỳ khó để có thể đạt được, và gần đây với cái sự tiến bộ của cái công nghệ của vật liệu thì cái việc mà cái xi măng với lại cái chốt ấy, thì nó đã tốt hơn rồi, nhưng mà nó chỉ đạt được một phần này thôi, và nó không thể nào mà làm được cái răng nó làm khỏe hơn và cứng hơn nữa, chắc hơn nữa. Before we place a post, we have to see first whether the tooth itself is indicated for restoration or no. Because sometimes the tooth is very badly decayed in a way that it is not really indicated for post placement. Trước khi chúng ta mà đặt chốt thì chúng ta phải lựa chọn những răng nào chúng ta phải chỉ định cho chính xác. Thì một số những trường hợp mà khi mà nó bị sâu răng rồi nó bị vỡ, tức là nó rất là nặng rồi, thế thì nó sẽ không phải là nằm trong chỉ định để việc đặt chốt ạ. A post also is not indicated if there is a tooth scheduled for RCT in a class 1 or there is a very minimal loss of the tooth structure. This also is not indicated for any post placement. Tiếp theo là cái việc đặt chốt, bên cạnh là ở những răng quá nặng thì những cái răng mà nó gọi là quá nhẹ, theo những răng là có cái xoang mờ tủy mà nó là kiểu lại mồ đệm giống như trên hình ấy, thì những cái răng này thì mô răng nó không bị mất nhiều, cho nên là cái này là chúng ta không cần phải đặt chốt. So here I just will give you some examples for example class 3 cavities in which usually class 3 is minimal loss of the tooth structure, and in these cases and together with the class 4 it does not require any post placement. Tiếp theo nữa là cái hình một số cái hình ảnh là về các cái phần mất răng, nó là xoang xếp theo phân loại black là xoang 3 và xoang 4 ấy. Thì với mà cái phần mô răng nó mất không nhiều thì chúng ta cũng không cần phải đặt chốt cho những trường hợp này. And in instances in which there is a large decay and this decay it is less than half of the tooth structure and there is a limited overbite and there is minimal stresses, so in this case also post placement is not indicated. Tiếp theo nữa là đối với trường hợp mà chúng ta mà có cái phần thân răng mà nó mất đi, nó lớn hơn 1/2 cái phần thân răng còn lại, thế nhưng mà về phần khớp cắn của bệnh nhân mà không có vấn đề gì cả thì chúng ta cũng sẽ không cần phải đặt chốt.
If the tooth decay, the remaining tooth structure is more than half, but however there is a deep bite or there is increased stresses on the tooth, then in this case a post placement can be indicated. Còn trong những trường hợp mà thân răng nó mất lớn hơn 1/2 và bệnh nhân cộng thêm những cái vấn đề về khớp cắn, ví dụ như là bệnh nhân có khớp cắn sâu hay là những cái stress thì chúng ta sẽ cần phải đặt chốt. In case if the remaining tooth structure is less than half, then it is obvious that post placement is indicated together with the crown. Và trong những trường hợp mà cái phần thân răng, cái phần mô răng còn lại còn dưới 1/2 thì chúng ta sẽ bắt buộc phải đặt chốt. This also in a similar way also for maxillary for premolars as well. If the tooth structure remaining is less than half, then post placement is indicated usually in the palatal root, and if it is more than half, then remaining tooth structure is more than half, then no post is indicated. Tức là hình ảnh về các cái phần răng hàm nhỏ hàm trên ấy, thì nếu mà cái thân răng còn lại nó nhỏ hơn 1/2 thì ta cần đặt chốt ở phần chốt chân trong. Còn nếu mà trong trường hợp mà nó lớn hơn 1/2 cái mô răng còn lại thì ta không cần phải đặt chốt. Okay, so now I will move on to the types of posts. Bây giờ tôi sẽ trình bày về các cái loại chốt. In general rules, the post have two requirements. Have to provide the retention and resistance. Retention means the ability of a post to resist vertical forces, and resistance is referred to ability of the tooth and post combination to withstand lateral and rotational forces. Thì nói chung thì một cái chốt thì nó sẽ cần có hai cái khả năng, đó là thứ nhất là khả năng lưu giữ và khả năng kháng lại các lực. Thì cái khả năng lưu giữ được hiểu là cái khả năng mà chống chọi được những cái lực mà theo chiều dọc. Còn với cái khả năng kháng lực này thì nó sẽ liên quan đến cái việc mà chịu được những cái lực theo kiểu lực xoay và lực từ phía hai bên. We have to know that we have different types of posts, and each post has its own radio opacity in the X-ray, and this is also important to be aware of in instance of retreatment. As you can see here, there's examples of 1 to 6. One is like custom cast, and then the tapered, and then the parallel, and then active, which is threaded post together with the passive post, and finally is the fiber post. Mỗi loại chốt thì nó có các cái nó sẽ có cái độ cản quang trên phim X quang khác nhau, và như trên hình A đấy, mọi người thấy có 4 cái phần độ cản quang, và ở dưới thì nó là các cái chốt theo về vật liệu khác nhau. Ví dụ như hình đầu số 1 nó là chốt đúc, thứ hai nó là hình chốt dạng thuôn, thứ ba nó là chốt dạng song song, thứ tư là chốt chủ động, nó có các cái gen ở trên thân, chốt thứ 5 nó là cái chốt thụ động và làm bằng kim loại, còn thứ 6 là cái chốt thụ động và nó làm bằng cái vật liệu không phải kim loại. The types just will go for the prefabricated metallic posts. Have two types: have passive, have active, and passive posts. The active posts are threaded and they are screwed inside the canal. This type of posts creates great stresses on the roots, and usually it is not favored for post placement. Cái đầu tiên là cái hai nhóm chốt, thì nhóm chốt chủ động và nhóm chốt thụ động. Tôi sẽ nói về nhóm chốt chủ động. Nhóm chốt chủ động này thì nó có các cái gen ở trên thân của cái chốt này, và nó sẽ được xoáy vào trong cái phần thành ống tủy. Cái chốt này thì nó rất tốt trong cái việc là giữ được cái trong răng này, nhưng rất tốt trong việc lưu giữ, tạo cái độ lưu giữ. The passive posts can be either tapered or parallel, and this type of posts, the parallel posts provide more retention because it is a parallel sided, but however it requires more removal of dentin. And usually the passive post is more favored because it does not create much stresses compared to the active post. So the last sentence was the passive post is more favorable compared to the active posts because there is no much stresses on the root. Okay. So, tiếp theo đó là về nhóm chốt thụ động. Nhóm chốt thụ động này thì nó có hai nhóm nhỏ hơn, đó là nó có thể là chốt dạng thuôn và thứ hai chốt song song. Cái chốt dạng song song này thì nó sẽ lưu giữ tốt hơn là cái chốt dạng thuôn, bởi vì là nó cái diện tích mà lưu giữ là tốt hơn, lớn hơn, thế nhưng mà nó sẽ có bất lợi, đó là mình sẽ phải lấy đi cái phần mô ngà nhiều hơn. Còn so sánh với việc giữa là chốt chủ động và chốt thụ động
thì cái chốt thụ động nó sẽ tốt hơn, bởi vì là cái chốt thụ động nó gây tạo nên cái stress nhiều lên cái chân răng, nên gây gãy. So this is just an examples for parallel and tapered serrated, which is which is passive, and then the tapered and parallel threaded, which is create the stresses and which is not favored for post. Thì ở đây trên đây là hình ảnh giữa hai nhóm là chốt thụ động và chốt chủ động ấy. Thì ở bên trái là cái chốt thụ động, thì nó là có các cái phía rãnh nó được khắc lên ở trên răng, trên những cái chốt đấy, chứ nó không phải là gen. Và thứ hai nó có hai loại, mọi người thể thấy là hình song song và hình thuôn ấy. Còn bên phải là hình là chốt chủ động và nó có gen ấy. Nó sẽ xoáy vào trong cái phần thân răng, thân ống tủy. The other types, which is also commonly used nowadays, is the fiber posts, and this consists of reinforcing fibers embedded in a resin polymerized matrix, and this is one of the nowadays very commonly used because of the good aesthetics and comparable modulus of elasticity to the two structure. Cái tiếp theo nữa, cái chốt mà sử dụng gần đây đó là chốt sợi. Chốt sợi này thì nó gồm có những sợi cường lực, nó được gia cố trong cái phần khung nhựa. Thì cái vật liệu mà cho cái chốt sợi này nó có thể là sợi carbon, nó có thể sợi thủy tinh, nó có thể là silica, là sợi thạch anh. Thì cái ưu điểm của cái chốt sợi này là nó cái cấu trúc nó gần giống với lại cái phần mô răng. This is like different types, like the relay post, relay X. This is the resin cement, which is applied together with the post. Together, this is just some also the unicore from Ultradent as well. So there is different types of posts, and which is usually supplied with the resin cements, in which we have to be placed in order to have some sort of bonding with the root dentine. Tiếp theo nữa là cái hình ảnh đây là một vài cái ví dụ minh họa của rất nhiều các loại chốt trên thị trường, và bên cạnh đấy là những cái loại xi măng được sử dụng, cái loại mà keo dán được sử dụng đi cùng với lại những loại chốt này. Usually the procedures for applying the resin, the fiber posts, that we usually each size has its own drill, in which that you can use a drill, and then after this the canal is irrigated sodium hypochlorite, and then the post is swabbed with alcohol, and then after this the capsule for resin cement is inserted inside the canal. Sorry, okay, I just lost okay. So each post, resin fiber post, has its own drill. So once we use the drill inside the canal, then we irrigate the canal, and then we swab the post with alcohol. After this, we insert the resin cement inside the canal before placing the post. Vâng, thì cái việc mà gắn răng, cái quy trình mà gắn chốt này thì đầu tiên sẽ làm việc là mình sẽ làm khô hai cái phần khô ống tủy này, sau đó khô bằng cồn này, sau đấy thì mình đầu tiên là bơm rửa ống tủy này, sau đó làm khô ống tủy bằng cồn này, và tiếp theo nữa là mình sẽ bơm cái xi măng vào trong cái lòng của chốt này, trong lòng của chân răng. And then after this the post is placed, and then after this light cured for 40 seconds. Tiếp theo là mình đưa cái chốt này vào và chiếu đèn để cho nó được trùng hợp trong vòng khoảng 40 giây. Sometimes also there is some sort of sandblasting can be done, or salinization on the post head, in order to increase the bonding between the post and the core and the cement. Sometimes also treatment of the post may enhance the bonding between the post and the core or the cement. Đôi khi một số trường hợp chúng ta sẽ phải xử lý các bề mặt của cái phần chốt này, thì mà có thể bằng cách là ví dụ như là ta thổi cát này, hoặc là ta sử dụng cái xi lân hóa này, thì làm như vậy để làm tăng được sự lưu giữ ở trong giữa chốt và xi măng và cùi răng. So in this systematic review, they have done on the surface treatments of the fiber post, and it is found that the phosphoric acid and hydrogen peroxide, they are rapid shear side, which can increase the post retention. In addition, also the silane application also strengthen the post bonding to the resin cement. Đây là cái nghiên cứu về các cái kỹ thuật để các cái kỹ thuật xử lý bề mặt để có thể làm tăng thêm cái sự dán dính giữa chốt và cái phần thân răng, thì thấy kết quả đó rằng là việc xử lý bằng axit phosphoric hay là cái oxy già đấy, thì là làm tăng cái khả năng lưu giữ của chốt. Và bên cạnh đấy thì có một việc nữa có thể là dùng cả xi lân nữa, đó là một cái cách để làm tăng cái sự lưu giữ của chốt với lại thân răng.
Just this is a figure to show what is the difference between metallic and fiber posts, because actually the stress distribution of a metallic post is different from fiber post, in which usually the stress is distributed to the apical part of the in metallic post. Đây là một cái hình ảnh minh họa về việc sự khác nhau chủ yếu giữa lại là cái chốt kim loại và chốt sợi. Thì cái vực đó là cái việc sự phân bổ cái stress của trên chân răng. Thì đối với chốt kim loại thì cái stress này nó tập trung vào phần 1/3 chóp. However, in the fiber post, the stress is usually in the coronal part, and this means that if failure would occur, usually the failure in the fiber post is favorable compared to the metal, because the fracture would be occurred in the coronal part, which can be repaired. However, in the metallic post, the fracture will be in the apical, and usually the tooth end with extraction. Thì đối với cái chốt sợi ấy, thì nó có sự khác biệt rất lớn về cái việc mà cái chỗ vị trí mà tạo stress nó là vị trí ở phía thân răng. Thế thì trong trường hợp mà nếu mà cái phục hình của mình thất bại, thì nếu mà đối với răng chốt sợi thì nó có thể nó bị hỏng cái phía phần trên 1/3 thân và ta vẫn có thể sửa được cái phần này. Thế nhưng mà đối với cái chốt kim loại thì cái thất bại nó sẽ ra một vạt chóp và gây nên cái gãy chóp, và có thể là cái răng này phải nhổ đi. Okay, so guidelines for post placement just for metal and fiber post. For metal post, usually we should have 2/3 of the length of the canal. However, for the fiber post, is 1/3 to 1/2 of the length of the canal is sufficient, because there is some sort of bonding with the resin semen. That's why the length can be slightly less. Tiếp theo nữa là cái việc về sửa soạn khác nhau một chút, đôi chút giữa lại là chốt kim loại và chốt sợi. Thì đối với chốt kim loại thì chúng ta sẽ phải đi hết khoảng 2/3 chiều dài của ống tủy, nhưng mà đối với chốt sợi thì chúng ta chỉ cần khoảng 1/3 tính từ phần ống tủy, từ chóp, hoặc là 1/2 chiều dài chân răng là có thể giữ được cái chốt sợi này là tốt rồi, bởi vì là chốt sợi này nó có thêm sự lưu giữ của xi men nữa. Usually, the distance will be around 3 to 5 mm. This is the usual, the remaining GP in the apical part. We usually leave from 3 to 5 mm. Cái khoảng cách này thì tối ưu thì là khoảng từ 3 đến 5 mm tính từ chóp răng, hoặc cái phần này thì chúng tôi thường là để lại cái khoảng này là cái để cho phần gutta perca. Nên mình chỉ lấy cái phần gutta perca phía trên rồi. This case was my case. This was a maxillary lateral incisor, and then this was a retreatment case, and then I have done a root canal retreatment. Đây là cái trường hợp mà điều trị lại. Trường hợp mà tôi điều trị tủy lại thì ở đây là răng cửa trên. However, after this, the patient have bite on a hard object, and then the tooth was fractured. The crown fracture. Bệnh nhân này là bị cắn vào cái đồ cứng, nên là bị gãy cả cái phần thân răng. And then after this, I decided to use the fiber post, and then as you can see here, I placed the fiber post together. I left about 3 to 5 mm. This about 4 mm in the apical part GP, and then I placed the fiber post together with the coronal restoration. Trên hình này thì đây là hình ảnh sau điều trị của tôi, thì tôi đã đặt một cái chốt sợi vào trong chân răng. Thì cái phần chóp mà tôi để lại, cái phần gutta perca tôi để lại rơi vào khoảng 4 mm. Trên hình ảnh bên phải là hình ảnh sau phục hình. And then I refer the patient to do crown. Mình có nhầm một chút, thì cái hình ảnh bên phải đấy thì mới là chỉ hình ảnh gọi là tái tạo lại thân răng thôi. Thì sau đấy thì bác bắt đầu chuyển bệnh nhân đi để làm cái phục hình này. And this is also another case for post placement also as well, root canal, and then after this about 3 to 5 mm, and then post placement. Tiếp theo là một trường hợp một ca nữa, đó là bác lấy cái phần gutta perca thì lại tầm khoảng 3 đến 5 mm và bác cắm chốt sợi. I just will go for the common errors used for the post treatment. Usually we have many cases which can come to us, and then we see this type of posts in which is very short. Tiếp theo tôi muốn nói về những cái lỗi rất là thường gặp khi mà đặt chốt. Ở đây thì nơi tôi thì tôi gặp khá là nhiều những trường hợp gửi đến để điều trị như này. Thì ở đây cái lỗi mà thể thấy là cái phần chốt nó rất là ngắn. This very short posts will not really
provide a good stabilization of the core, and then it also may create unfavorable forces on the tooth. Cái việc mà giữ chốt, cái đặt chốt như thế này thì nó sẽ làm cho cái răng này, cái phần phụ hình nó không được ổn định, và thứ hai nữa là sẽ tạo nên cái lực mà không thuận lợi cho chân răng. This also forces, which is when it is improperly placed, it may cause also during this one is trauma. It may create some stress concentration on the root and then causes fracture of the tooth and bridge. Trên trường hợp này là đấy là một trường hợp mà cái việc mà đặt chốt không đúng chính xác, cho nên là nó tạo nên các cái lực không thuận lợi và nó đã gây nên cái phần tạo nên truyền lực không đúng, và nó làm gãy cái chân răng của cái phần phụ hình, trên phụ hình. Some of the errors also, this is a custom made post which is very long, only leaving about 1 mm for the GP. This is also another example for a very long post. Tiếp theo nó là một cái lỗi thường gặp nữa, đó là cái việc mà cắm một cái chốt quá dài và cái phần Utapeka để lại nó chỉ có khoảng 1 mm thôi. Bên cạnh bên trái là cái việc sử dụng chốt đúc, còn bên phải là cái chốt chủ động. So in case we have a retreatment for post, and then we would like to remove this post, I just want to highlight about the procedures of removing a post if it is indicated. Tiếp theo là tôi muốn nói về những trường hợp mà chúng ta điều trị lại và trên bệnh nhân mà đã từng gặp chốt rồi, thì tôi muốn nói về một số các cái chia sẻ về cái việc mà có thể lấy chốt ra được, chốt cũ. It is important to judge the situation wisely, such as in this case was treated 20 years ago. There is no caries, the crown is very nice, and I have a short post and have a broken file, and then the case is stable, does not have any signs and symptoms, does not have any problem. So in such cases, it's better not to interfere, just leave the case as it is, since it is okay for 20 years. Đầu tiên là cái việc chỉ định, cái việc lựa chọn cái ca mà ta nhận điều trị nó rất là quan trọng. Ở trong trường hợp này là bệnh nhân đã được điều trị cách đây 20 năm rồi, và trên này thì chốt thì một là nó rất là ngắn, thứ hai trong ống tủy nó có cái dấu hiệu của cái phai gãy, nhưng mà cái răng này thì nó lại không có lỗ sâu hay là bệnh nhân không có triệu chứng gì cả. Bởi thế nên là những trường hợp này tôi khuyên là tốt nhất là không nên điều trị, không nên làm gì đối với những trường hợp này, bởi vì là bệnh nhân đã 20 năm rồi và không vấn đề gì cả. So the first important part, we have to establish an access to the crown. Either if the tooth is a restoration or a crown, we have to go first and access to the post without making any injury to the post head, because the post head is the way which we have to engage in order to grasp this post head and then remove the post. Tiếp theo là cái việc mà tạo đường vào cho cái vào vị trí của hệ thống tủy ạ. Thế thì khi mà chúng ta vào, chúng ta rất là để ý cái vị trí mà đầu của cái chốt ạ. Đấy là cái mà chúng ta sẽ sử dụng để lấy cái phần chốt ra. Thế nên chúng ta cực kỳ cẩn thận để giữ được cái phần vị trí này. So one of the simplest way to remove a post from a canal is using the Mosquito Forceps. This Mosquito Forceps is able to engage and on the head, which you can after this make an counterclockwise to remove the post. Đầu tiên một cái thiết bị quan trọng mà các thầy dùng đó là cái kẹp này. Cái kẹp này thì chúng ta sẽ đặt vào cái vị trí đầu của cái chốt này, và sau đó nó vặn theo ngược chiều kim đồng hồ để lấy cái chốt ra. Another way of removing the post, such as the custom-made post, is using the ultrasonic vibration, using the ultrasonic tips. Cách tiếp theo nữa đó là để có thể lấy chốt được là chúng ta sử dụng cái hệ thống siêu âm, dung siêu âm ạ. Also some other kits which can be used in order to remove the post, such as the Masserran kit. Đây là một cái thiết bị mà một cái hệ thống, một cái bộ kit chuyên dụng để cho việc lấy chốt ạ. Có thể dùng cái dụng cụ này. And also the Igler post removal also is another device which can be used to remove the post from the canal. Tiếp theo là một cái hệ thống khác bạn thì sử dụng để lấy cái chốt ra. Cái hệ thống này thì tên là Igler. For removal of fiber posts, there is some burrs which are designed in order to remove this post, such as the gyro tip burrs. Để lấy được cái chốt sợi ra ấy, thì chúng ta có thể sử dụng một số vật liệu chuyên dùng, ví dụ như là cái mũi khoan gyro tip.
This tip is designed to have like some sort of a heat generation, which can be transmitted to the matrix, and this will soften the matrix, and then the fiber post will be easily removed. Cái cách thức hoạt động của cái hệ thống này đó là khi mà tạo cái mũi khoan này, nó tạo nên sinh nhiệt, sinh nhiệt này sẽ làm cho mềm cái vật liệu bên trong cái chốt ấy, thì nó sẽ làm cho cái việc lấy ra trở nên dễ dàng hơn. And this shows just an example how a post is removed using the zero tip burrs. Đây là cái hình ảnh ví dụ của việc là sử dụng cái mũi khoan zero tip để lấy cái chốt ạ. This is one of the strange cases that I have treated. This is a post was placed in the forcation, which is a very unusual location for post, and then this post I removed using the Mosquito Forceps. Đây là một cái trường hợp rất là hiếm, rất là đặc biệt mà tôi gặp, đó là cái chốt này nó lại cắm được vào cái phần chẽ của chân răng, và trường hợp này thì tôi đã lấy nó ra bằng sử dụng cái kẹp. And then after I removed the post from the forcation, I restored with a resin composite because it was not actually a perforation. So I restored this area with resin composite, and then I found also a missed canal in the mesial root. Cái trường hợp này thì sau khi lấy trong cái chốt ra xong thì tôi phục hồi lại cái phần lỗ thủng đấy bằng cái composite, bởi vì là trong trường hợp này thì cái phần chẽ nó chưa bị thủng ra ngoài. Tiếp theo nữa là khi mà xong vào đó là tôi cũng phát hiện thêm một cái ống tủy nữa và chưa được điều trị, và nó ở phía chân gần. This is also another case which have two have also a post, ready-made post in the distal root, and have also a custom-made post in the mesial root, and then I removed the ready-made in the distal by mosquito, and then the other one I removed with using ultrasonic. Đây là một trường hợp nữa mà tôi có lấy cái chốt ra, thì trên cái răng này ở cái chân sai ấy, nó là cái chốt chủ động, còn ở cái chân gần nó là cái chốt đúc. Thì ở chân xa thì tôi dùng cái kẹp mosquito để tôi vặn xoáy nó ra, còn ở cái chân gần này thì tôi dùng đầu siêu âm để tôi lấy nó ra. And then after this I make a retreatment of the case. Sau đó thì tôi điều chỉnh tủy lại ca này. Okay, this is also another example of having cases which have two posts in two canals. Đây là một trường hợp khá đặc biệt, bởi vì là nó có hai loại chốt khác nhau và hai cái chân răng. So in conclusion, the role of the post is mainly to stabilize and retain the core and to perform mechanical biological function by protecting the apical seal. And also the use of fiber post, especially in the anterior indentation, has several advantages, mainly aesthetics and favorable forces distribution. And finally, there is several methods are used in order to remove the post whenever it is indicated. Để kết luận cái bài của mình thì tôi có 3 cái chia sẻ. Thứ nhất là cái vai trò của cái chốt điện thì là chủ yếu là để cho lưu giữ cái và lưu giữ cái phần cùi và phần phục hình bên trên, và nó thứ hai là nó bảo vệ được cái phần chám bít ở phía chóp. Việc sử dụng cái chốt sợi này thì đặc biệt là cái phần vùng răng cửa trước ấy, thì nó có rất nhiều cái ưu điểm, chủ yếu là về thẩm mỹ, và thứ hai nữa là về việc mà phân bố lực, và cuối cùng là có một vài các cái cách thức khác nhau để có thể sử dụng để lấy được chốt ra. Okay, thank you very much. And now I'm very happy to receive your question. Vâng, và rất cảm ơn các bạn vì